chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một chiếc dây cột. Cái phần đầm này nè các bạn, chúng ta sẽ nhấn cái phần eo bằng một cái sợi dây hoa và lá nha. Hoặc là chúng ta dùng để cột cái phần nón như thế này nè các bạn. Hoa và lá của chúng ta sẽ được móc liền, chúng ta không có cần dùng keo nến mà chúng ta kết nối lại cái phần hoa và lá, cũng như là cái kim khâu len để chúng ta kết nối lại, mà chúng ta sẽ móc liền luôn nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Đầu tiên các bạn sẽ lấy cho mình một sợi len mà các bạn phù hợp với cái nón hoặc là cái đầm hoặc là cái áo của các bạn nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn. Chúng ta sẽ dùng kim nào cũng được nha các bạn, kim phù hợp với loại len. Ở đây My sẽ dùng kim đầu số 4 nè, các bạn có thể là sử dụng kim 2.5, 3.0, 3.5 để tăng size cái hoa lên nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ đưa cái kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn quấn len một vòng, đâm kim vào vòng tròn này, móc cho mình 2 mũi móc kép. Sau đó các bạn móc lên 2 mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua và thực hiện một mũi dời. Chúng ta đã tạo được một cánh hoa đầu tiên. Các bạn lại móc lên 3 mũi móc xích, đâm kim vào vòng tròn, móc 2 kép. Sau đó các bạn sẽ lên 2 móc xích và chúng ta chốt cánh hoa này lại bằng một mũi trượt. Rồi các bạn dời nó vô á các bạn. Rồi các bạn lại tiếp tục tạo những cánh hoa còn lại. Các bạn muốn bao nhiêu cánh hoa thì chúng ta sẽ móc bấy nhiêu nha. Lên 3 xích, sau đó móc 2 kép và lên 2 xích, chốt cánh hoa này lại bằng một mũi trượt. Tiếp tục tạo những cánh hoa còn lại. Ở đây My sẽ tạo 5 cánh. Chốt cánh hoa thứ tư này lại bằng một mũi trượt. Sau đó lại lên 3 móc xích để làm cánh hoa thứ 5, cánh hoa cuối cùng. Một mũi trượt. Sau đó các bạn móc lên một móc xích đi. Các bạn sẽ dùng cái sợi len mà khi nãy chúng ta khởi tạo vòng tròn đó, các bạn sẽ kéo nó lại nha. Rồi chúng ta đã được một cái hoa 5 cánh như thế này. Các bạn kéo chặt lại và điều chỉnh những cánh hoa cho nó đều lại nha các bạn. Đây mình đã kéo thật là chặt rồi nè các bạn. 5 cánh hoa của mình dùng cái kim này nè thì size nó sẽ nhỏ nha. Còn các bạn nếu mà muốn size lớn hơn có thể dùng kim 3.0 hoặc là 3.5. Từ đây các bạn móc lên cho mình một dãy móc xích. Một dãy móc xích thật là dài nha các bạn. Nếu mà các bạn lòn qua cái chiếc đầm này, bây giờ chúng ta sẽ móc cái dãy móc xích đó. Đã móc được một cái đoạn dây móc xích dài phù hợp với cái áo đầm của mình đó các bạn. Ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nối vào cái phần nón nha, để mà các bạn biết về cái phần nón trước đi, rồi chúng ta sẽ làm cái phần đầm. Ở đây nè, các bạn sẽ chọn một cái điểm để mà các bạn sẽ luồn cái sợi dây này qua. Ví dụ như mình sẽ gỡ cái này, mình chọn cái điểm này. Ví dụ nha các bạn, mình chọn cái điểm này để mà chúng ta sẽ kết nối cái sợi dây này vô trong cái phần nón để làm cái dây cột. Thì các bạn nè, luồn này qua, sau đó là các bạn móc lên một móc xích, kéo và cắt len nha. Rồi còn ở cái phần lá bên đây, phần lá bên đây nè, thì các bạn sẽ đưa cái len vô trước, rồi sau đó mình mới tạo móc xích
và cuối cùng mình mới tạo cái phần lá nha các bạn. Phần lá thì một lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Rồi vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn móc cái phần dây cột của phần nón. Ở cái đầm á thì chúng ta sẽ kéo lên một đoạn dây móc một đoạn len dài nè, khoảng 3-40 cm cho nó thoải mái nha các bạn. Rồi các bạn sẽ cắt len. Chúng ta sẽ dùng cái kim khâu len á, chúng ta sẽ xỏ cái len này vô. Cái chiếc đầm của mình á, nó có cái phần lỗ lỗ nè, rất là dễ luồn. Còn nếu mà các bạn móc bằng những cái mũi móc kép á, thì các bạn cứ luồn hai cái thân móc kép, luồn qua luồn lại như thế này nha các bạn, để cho nó có cái không gian á. Còn ở đây mình sẽ luồn từ cái điểm này, mình sẽ cột cái phần eo ở cái điểm này nha các bạn. Nếu mà các bạn muốn cột cái phần giữa thì các bạn sẽ luồn từ phía giữa, còn mình sẽ cột từ đây qua. Bây giờ mình sẽ luân phiên, mình sẽ chừa lại một cái đoạn dây đủ cái phần để cột thôi. Rồi các bạn sẽ luồn như vậy cho mình đến hết cái phần đầm nha. Ở chỗ cái phần cuối cùng này nè các bạn, thì chúng ta hồi nãy chúng ta cột rút lại để chúng ta khâu vào cho nó dễ á, thì giờ các bạn sẽ kéo nó ra nha. Cái này dễ đơn giản nè các bạn sẽ kéo nó ra. Và bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc ở phía dưới đây nè, cái chân mũi trên kim chúng ta bỏ qua, cách một cái chân móc ở phía dưới này, đếm nè các bạn, 1, 2, đâm kim vào cái chân móc thứ hai, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Khi các bạn làm bên nón thì các bạn cũng làm như vậy nha. Tới phần cuối cùng á, các bạn cứ đảo về móc một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc là một mũi móc kép. Nếu các bạn còn cái len nhiều á thì các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép ở phần dưới nha các bạn. Hồi nãy mình chừa hơi ít nè, thì mình sẽ móc là một đơn, một nửa kép, một kép. Nếu mà các bạn còn dư len nhiều các bạn sẽ móc 2 kép nha. Còn chúng ta sẽ trượt mũi ở cái chân móc kế bên và kéo len. Rồi ở đây chúng ta đã được cái phần lá như thế này. Chúng ta sẽ giấu cái len thừa vào trong mũi móc nha các bạn, kể cả cái phần hoa này nè. Ở đây các bạn có thể thấy mình móc ở bên cái chỗ phần nón á, là cái kim móc 3.5mm nè, thì cái phần hoa và lá của chúng ta nó sẽ to hơn cái phần hoa và lá của chỗ này nè các bạn. Tùy theo sản phẩm mà chúng ta sẽ lựa chọn cái size móc nha. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện giấu len rồi chúng ta sẽ gặp lại nhau nha. Bây giờ việc còn lại của chúng ta là chúng ta sẽ thắt cái nơ nha các bạn. Rồi xinh xắn thôi đúng không các bạn? Dưới này là một cái hoa và lá, không có bị đơn điệu nữa. Thay vì chúng ta sẽ cắt len mà chúng ta sẽ tạo những cái này, tăng cái phần dễ thương cho chiếc áo đầm cũng như là cái phần nón nha các bạn. Mình sẽ để link móc đầm và link móc nón ở phía dưới phần mô tả cho các bạn tham khảo, để các bạn nếu mà thích thì các bạn móc cho bé yêu nhà mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Nhớ ủng hộ mình bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Bye bye.